những sợi tơ lòng. Tôi không muốn đất trời xoay chuyển nữa, với tháng ngày biển biệt đuổi nhau trôi. Xuân đừng về, hè đừng gieo ánh lửa, thu thôi sang, đông thôi lại, não lòng tôi. Quả đất chuyển dây lọc tôi hung động, nỗi sầu tư nhuẩn thấm cõi hương vô. Tháng ngày qua, gạch chàm đua nhau rụng, tháp chàm đua nhau đổ dưới trăng mờ. Lửa hè đến nỗi căm hờn vang dậy, gió thu sang thấu lạnh cả hồn thơ. Chiều đông tàn như mai xuân lộng lẫy, chỉ nói thêm sầu khổ với ung tư. Tạo hóa hỡi, hãy trả tôi về chiêm quốc, hãy đem tôi xa lánh cõi trần gian. Muôn cảnh đời chỉ làm tôi chướng mắt, muôn vui tươi nhắc mãi vẻ yêu tàn. Hãy cho tôi một tinh cầu giá lạnh, một vì sao trơ trọi cuối trời xa, để nơi ấy tháng ngày tôi lật tránh những ưu phiền, đau khổ với buồn lo.